Nếu phải chọn một chiếc xe là bá chủ của đường phố Việt Nam suốt 20 năm qua thì xin lỗi tất cả các con hàng, đó chính là Toyota Vios. Nó bán nhiều đến mức mà nhìn đâu cũng thấy cái mặt nó. Và chính vì thế mà Vios trở thành chiếc xe gây tranh cãi nhất ở thị trường Việt Nam. Chắc là trước khi VinFast có mặt, một phe thì coi nó là ông hoàng doanh số, xe quốc dân và bảo hiểm nhân thọ bằng 4 bánh vì chạy hoài mà không hỏng, bán không lỗ. Cá biệt có thời điểm mua xe cũ đi 1 năm xong bán vẫn có lời. Phe còn lại thì chửi không tiếc, yếu này, option nghèo nàn này, thiếu an toàn, giá thì đắt và nhất là hãng xe tỏ ra không tôn trọng thị trường Việt Nam. Nhưng khoan, có khi nào vì Vios quá thành công nên nó bị ghét chăng? Hay thực sự nó là cỗ máy hút máu khách hàng như lời đồn? Trong hành trình lần này, chúng ta sẽ cùng bóc tách lịch sử 4 thế hệ của Vios ở thị trường Việt Nam từ những ngày đầu tiên năm 2002 cho tới hiện tại. Không chỉ là chuyện động cơ, hộp số, trang bị mà còn là câu hỏi lớn: vì sao người Việt chấp nhận có ít hơn so với các thị trường khác, và bao giờ thì cỗ máy in tiền này buộc phải thay đổi? Đầu những năm 2000, khi ngành ô tô Việt Nam còn rất sơ khai, Toyota đã nhìn thấy một mỏ vàng. Đường phố thì chủ yếu là xe máy, số lượng ô tô cá nhân còn hiếm, nhưng nhu cầu taxi và xe dịch vụ bắt đầu bùng nổ. Trong bối cảnh đó, Toyota giới thiệu Vios, mẫu sedan hạng B thay cho Tercel hay Soluna, nhằm thẳng vào các thị trường mới nổi ở Đông Nam Á và Trung Quốc. Nếu ở Mỹ và châu Âu, Toyota cần những chiếc xe đủ mạnh chạy xa hàng nghìn cây số trên xa lộ, thì ở Đông Nam Á, họ chỉ cần một chiếc sedan nhỏ, gọn, dễ lái, vận hành hàng ngày trong đô thị chật chội. Và nói cách khác, Vios được thiết kế không phải để chinh phục mà để phục vụ. Có một câu hỏi thú vị là Vios nghĩa là gì? Theo Toyota, cái tên này bắt nguồn từ cụm từ tiến lên phía trước, hàm ý là bước tiến của người tiêu dùng từ xe máy sang ô tô. Trong tiếng Latin, gốc Vio còn liên quan đến con đường, sự di chuyển, khiến tên gọi này vừa dễ đọc lại cũng có ý nghĩa thể hiện sự năng động, trẻ trung, phù hợp với chiến lược nhằm vào các thị trường mới nổi. Nghe có vẻ sành sỏi quá nhỉ, chật chát đấy, ra gì đấy. Chả cần bóng bẩy cũng không cần thể thao, Vios ra đời với sứ mệnh đơn giản, đó là trở thành cần câu cơm tin cậy ở các thị trường mới nổi. Và ở Việt Nam điều này đã thành công vượt mức. Thế hệ đầu tiên của Vios đó chính là thế hệ XP40 từ năm 2002 cho đến 2007. Đây là chiếc xe vừa đủ size. Ở Việt Nam, thế hệ đầu tiên của Vios mang đến một khái niệm mới, đó là một chiếc sedan nhỏ gọn, bền bỉ và hợp túi tiền. Xe sử dụng động cơ 1NZ FE 1.5 lít đi kèm hộp số sàn 5 cấp hoặc số tự động 4 cấp. Nội thất có thể nói là tối giản với điều hòa cơ, ghế nỉ và chỉ 2 túi khí. Thời điểm đó, người mua không quan tâm nhiều đến công nghệ hay an toàn, điều họ cần là một chiếc xe chạy được và chạy mãi không hỏng, tiết kiệm xăng, và quan trọng là trên thị trường lúc đó cũng không có nhiều lựa chọn. Giá xe hợp lý này lại mang thương hiệu Toyota đã ghi dấu từ những mẫu Corolla nhập khẩu. Vios nhanh chóng trở thành lựa chọn mặc định cho những hãng taxi và những gia đình khá giả mua xe lần đầu tiên. Sang đời thứ hai, Vios mở rộng kích thước, ngoại hình bo tròn mềm mại hơn, cabin rộng rãi hơn, có điều hòa tự động ở một số bản cao, đầu CD kết nối AUX. Tuy nhiên bên trong thì chả có gì thay đổi, vẫn là hộp số cũ, phanh tang chống phía sau và số lượng túi khí ít ỏi. Và khi đối thủ bắt đầu tiến lên hộp số 5-6 cấp, Vios gần như đứng yên. Dẫu vậy, nhờ thương hiệu và sự tin cậy, nó vẫn là lựa chọn an toàn trong mắt nhiều người mua xe. Có một lưu ý nhỏ là cho đến thế hệ thứ hai, tức là đến năm 2014, hai phiên bản Limo và G thậm chí không có cả ABS, trong khi tất cả các mẫu xe cạnh tranh với Vios thời đó đều đã trang bị ABS tiêu chuẩn ngay cả ở những phiên bản thấp nhất. Để dễ hình dung hơn thì ở châu Âu, ABS là bắt buộc kể từ năm 2003, còn từ 2016 thì bắt buộc trên cả xe máy có dung tích động cơ cao hơn 125cc. Nhưng chiếc xe miếng cơm manh áo ở Việt Nam thì vẫn không có. Thế hệ thứ ba là thế hệ XP150 từ 2013 đến 2022, đẹp mã nhưng ở bên trong thì vẫn thế. Năm 2013 thì Toyota tung ra Vios với thiết kế cá mập sắc cạnh, trẻ trung hơn hẳn, nhưng đằng sau diện mạo mới, động cơ 1NZ FE và hộp số cũ vẫn tiếp tục được dùng cho đến tận năm 2016, tức là trải qua gần 15 năm trước khi thay bằng máy 2NR FE Dual VVT y ngắn và hộp số CVT. Xe tiết kiệm nhiên liệu tốt hơn nhưng lái thì vẫn thế, công suất 107 mã lực kém hơn hẳn so với Honda City cùng thời, và bản cao cấp thì được bổ sung gói Toyota Safety Sense và 7 túi khí, nhưng phần lớn các bản thấp hơn vẫn duy trì phanh tăng chống và 2 đến 3 túi khí. Dù vậy, Vios đời này lại trụ lại suốt gần 10 năm, một vòng đời dài bất thường trong ngành ô tô. Đúng là cái gì mà đang dùng được thì tốt nhất là không nên sửa. Đến thế hệ thứ tư là từ 2022 đến nay có tên mã là AC100.
DEGA, các bạn có thể thấy tên mã đã thay đổi hoàn toàn, chứng tỏ một cái gì đấy rất là mới. Thế hệ mới sử dụng nền tảng DNGAD do Daihatsu phát triển và ra mắt tại Thái Lan từ năm 2022. Ngoại hình hiện đại này, nội thất có màn hình 9 inch, đồng hồ điện tử, phanh tay điện tử, 6 từ khí tiêu chuẩn này, phanh đĩa 4 bánh và chọn gói Toyota Safety Sense. Nhưng chớ trêu thay, đến năm 2025 thì Việt Nam vẫn chưa được phân phối chính thức do vướng thủ tục chứng nhận an toàn. Người dùng Việt tiếp tục phải mua Vios thế hệ cũ, trong khi các nước láng giềng đã tận hưởng phiên bản mới đầy công nghệ và cải tiến. Nhìn lại lịch sử 4 thế hệ, có thể thấy Toyota thường đi rất chậm trong việc nâng cấp động cơ, hộp số và công nghệ an toàn. Vậy điều gì khiến Vios bán chạy suốt 2 thập kỷ? Câu trả lời nằm ở sự kết hợp giữa 4 yếu tố này: độ bền, chi phí vận hành, giá và mạng lưới dịch vụ. Đầu tiên là về độ bền và chi phí vận hành. Động cơ 1.5 lít của Vios dù không mạnh mẽ lại nổi tiếng là nồi đồng cối đá. Người chạy dịch vụ thường kể rằng họ chỉ cần thay dầu, lọc gió, lốp, còn đâu chiếc xe cứ đổ xăng là chạy hàng trăm ngàn cây số. Trong một thị trường nơi hạ tầng giao thông còn tương đối gập ghềnh, trạm xăng thì không đồng nhất về chất lượng. Đó là một lợi thế cực kỳ vô giá. Như tôi trước đi BIM đổ xăng ở cây xăng lạ là nhiều khi hôm sau lên drivetrain luôn. Thứ hai là giá trị bán lại. Mua Vios giống như là bỏ tiền vào két sắt vậy, đi vài năm vẫn bán được giá cao. Thương hiệu Toyota tạo niềm tin cho cả người mua cũ lẫn mới, hình thành vòng lặp cứ mua rồi bán lại mà không lo mất giá nhiều. Không như sao mày cứ trêu bố mày suốt thế. Như tôi đã nói ở trên, có thời điểm mua Vios cũ đi một thời gian bán lại, tùy vào độ khan hiếm trên thị trường, may mắn bạn vẫn còn có lãi. Và đây là một tâm lý rất đặc trưng của người Việt, vốn coi ô tô là tài sản chứ không phải là một phương tiện khấu hao. Giá thu hồi lớn là một điểm cộng mang tính quyết định. Thứ ba là mạng lưới đại lý và dịch vụ. Toyota sớm mở showroom và trạm bảo dưỡng trải dài trên khắp cả nước, tạo sự tiện lợi mà đối thủ phải mất nhiều năm mới đuổi kịp, thậm chí đến bây giờ nhiều đối thủ vẫn chưa đuổi kịp. Người dùng ở tỉnh lẻ vẫn có thể dễ dàng tìm mua phụ tùng và sử dụng những dịch vụ sửa chữa chính hãng. Cuối cùng là tâm lý ăn chắc mặc bền. Khi Accent hay City còn mới mẻ và lạ lẫm, Vios trở thành một lựa chọn mặc định. Đặc biệt với nhóm khách hàng chạy taxi, Grab hay dịch vụ, coi Vios là công cụ kiếm cơm chứ không phải là món đồ khoe mẽ. Đi ỉa mà anh không cho đi ỉa ra là sao vậy? Quá đáng. Điều đó giải thích vì sao ngay cả khi nhiều tính năng an toàn bị cắt giảm, Vios vẫn thống trị thị trường. Các bạn biết đấy, ở Việt Nam nhiều khi người ta còn mua cái chốt gài vào dây an toàn để đỡ phải đeo dây, thì tính năng an toàn với nhiều người đôi khi đó là điều thừa thãi. Nói cách khác, đột phá của Vios không nằm ở kỹ thuật mà ở việc Toyota đã điểm trúng huyệt, nắm bắt tâm lý tiêu dùng và đặc điểm hạ tầng ở Việt Nam. Vios trở thành một cỗ máy kiếm tiền chính là nhờ sự an toàn trong lựa chọn của khách hàng chứ không phải là sự đổi mới của sản phẩm. Tôi đã từng nói chuyện với nhiều chủ xe Vios các đời, tự chung lại thì họ hay nhận xét về con xế cưng của mình đại loại là bền vờ lờ, chả có gì để hỏng, đổ xăng là chạy. Mời đẹp. Về động cơ nhá, từ thế hệ đầu tiên cho đến tận bản facelift 2016, Vios gần như chỉ gắn bó với cỗ máy 1.5 lít. Đầu tiên là 1NZ Fi, loại động cơ đơn giản, ít công nghệ nhưng ăn xăng như ngửi và rất ít hỏng vặt. Đến năm 2016, Toyota mới thay bằng động cơ 2NR FE Dual VVT-i, có thêm hệ thống điều chỉnh van biến thiên để tiết kiệm hơn, nhưng công suất chỉ loanh quanh khoảng 106 đến 107 mã lực, trong khi Honda City cùng đời đã đạt đến 118-119 mã lực. Accent cũng đã vượt qua mức này. Nói cách khác, Vios chạy ổn, tiết kiệm nhưng tăng tốc ì ạch và đạp mãi mới lên. Hộp số cũng là điểm gây tranh cãi. Trong suốt hai thế hệ, Vios trung thành với hộp số tự động 4 cấp, một công nghệ của những năm 90. Mãi tới năm 2016, Toyota mới chuyển sang hộp số CVT, CVT. CVT giúp tiết kiệm nhiên liệu nhưng lại khiến cảm giác lái giống như đi xuồng đấy. Đạp chân ga, máy gào, xe bắt đầu mới nhích từ từ và không có sự dứt khoát liền lạc trong thao tác của người lái xe và vận hành của chiếc xe. Nhưng ai mà tìm kiếm cảm giác lái thú vị thì chắc chắn sẽ nói là Vios lái chán. Vậy là sao bạn ăn nói mất dạy quá vậy hả? nhưng mà làm gì có ai mua Vios để tìm kiếm cảm giác lái, đúng không? An toàn mới là điểm mà khiến nhiều người bức xúc và trong đó có tôi. Trong khi các đối thủ đã trang bị 6 túi khí, phanh đĩa phía sau và cân bằng điện tử từ lâu như những thứ tiêu chuẩn, thì Vios tại Việt Nam suốt nhiều năm chỉ dừng lại ở 2-3 túi khí và phanh tăng trống phía sau. Những tính năng cơ bản như camera lùi, cảm biến áp suất lốp cũng không có sẵn, buộc người dùng phải thêm tiền để độ ở ngoài. Trong khi đó ở Malaysia hay Thái Lan cùng đời, Vios đã có đầy đủ hệ thống Toyota Safety Sense với phanh tự động khẩn cấp và cảnh báo lệch làn. Tóm gọn là Vios vận hành bền bỉ như một chiếc nồi cơm điện Nhật, bật lên là chạy nhưng chẳng bao giờ mang lại sự hào hứng. Và khi so sánh với đối thủ thì sự thiếu thốn về sức mạnh, cảm giác lái và an toàn lại càng lộ rõ.
Không phải ngẫu nhiên mà người Việt gọi Vios là xe quốc dân. Suốt nhiều năm, hễ cứ bước lên một chiếc taxi 4 chỗ thì dù nó là màu xanh, màu trắng hay màu vàng, bất cứ màu gì trên đường phố Hà Nội hay Sài Gòn, khả năng rất cao là bạn đang bước lên một chiếc Vios. Với hàng chục ngàn chiếc hoạt động trong lĩnh vực dịch vụ, Vios gắn liền với hình ảnh miếng cơm manh áo của nhiều tài xế. Sự phổ biến này tạo nên một thứ văn hóa riêng. Người dùng coi Vios là một lựa chọn mặc định, giống như là Honda Way với xe máy vậy. Gia đình mua xe đầu tiên bỡ ngỡ thì chọn Vios cho yên tâm, đỡ phải nghĩ. Chạy Grab thì Vios là ưu tiên, thậm chí mua xe cũ cũng nên chọn Vios vì nhiều khi bán lại vẫn có giá. Dần dần nó trở thành một chuẩn mực về sự chắc ăn và ai chọn thứ gì khác dễ bị coi là mạo hiểm. Nhưng thị trường không đứng yên và kể từ năm 2016 thì Honda City và Hyundai Accent bắt đầu bùng nổ với thiết kế trẻ trung, nhiều công nghệ an toàn hơn. Accent mang đến màn hình lớn, 6 túi khí, CarPlay, Android Auto, giá lại hợp lý. City thì mạnh mẽ, lái cũng vui và trở thành lựa chọn của giới trẻ. Cùng lúc này thì sự trỗi dậy của SUV và crossover cỡ nhỏ như Mitsubishi Xpander, Kia Sonet, Toyota Race lại kéo khách hàng rời bỏ sedan hạng B. Kinh tế tốt hơn, xe hơi dễ tiếp cận hơn và nhiều lựa chọn hơn. Người tiêu dùng không chỉ cần bền bỉ mà còn muốn đẹp này, an toàn, tiện nghi, do đó Vios mất dần thế độc tôn. Trước đây gần như một mình một chợ, thì nay Toyota buộc phải cạnh tranh khốc liệt với những đối thủ mang đầy trang bị và xu hướng thị hiếu mới. Hình ảnh xe quốc dân vẫn còn nhưng đã bị xói mòn đáng kể. Từ năm 2014 đến năm 2018, mẫu sedan hạng B này liên tục giữ vị trí số 1 thị trường, chiếm lĩnh phân khúc và trở thành lựa chọn mặc định cho taxi, dịch vụ cũng như người mua xe lần đầu. Trong giai đoạn 2014 đến 2018, Vios tiêu thụ khoảng gần 68.000 xe, một con số ấn tượng trong bối cảnh thị trường ô tô Việt Nam vẫn còn rất non trẻ. Ngay cả khi bước sang năm 2020, Vios vẫn tiếp tục thống trị với gần 30.000 xe bán ra, vượt xa Hyundai Accent, nhưng đây là giai đoạn báo hiệu sự thay đổi. Năm 2021, VinFast Fadin bất ngờ bứt phá cùng với Accent vượt lên, khiến Vios lần đầu tiên mất ngôi vương sau gần một thập kỷ. Vios chỉ đạt khoảng 19.900 xe, giảm hơn 30% so với năm trước và phải đứng sau Fadil cùng với Accent. Năm 2022 thì Vios tạm lấy lại ngôi đầu nhờ VinFast ngừng bán Fadil, nhưng khoảng cách với đối thủ đã rất mong manh và đến năm 2023, cục diện thực sự đã đảo chiều. Doanh số Vios chỉ còn khoảng 13.500 xe, tụt xuống vị trí thứ 5 toàn thị trường và bị Mitsubishi Xpander và Hyundai Accent bỏ xa. Toàn súng, toàn thật rồi vui em mà. Đó là một cú giáng mạnh với một mẫu xe từng được coi là bất khả chiến bại. Sang năm 2024 thì thị trường phục hồi phần nào, Vios trở lại top đầu nhưng không còn độc tôn nữa. Thậm chí Mitsubishi X-Force, một tân binh SUV đã vượt mặt, cho thấy thị hiếu của người Việt đang dần dịch chuyển từ sedan hạng B sang crossover gầm cao nhiều tiện ích hơn. Đến năm 2025 hiện nay thì Vios thậm chí không còn ở trong top 5. Nhìn vào hành trình này có thể thấy Vios đã đi từ thế độc quyền tới cuộc chiến khốc liệt và từng là cỗ máy in tiền gần như một mình một chợ. Nay Vios phải chống chọi với Accent trẻ trung, City mạnh mẽ và thú vị cùng cả dàn SUV, MPV giá vừa tầm hơn. Câu hỏi đặt ra là nếu Toyota còn chậm chạp trong việc đưa thế hệ AC100 về Việt Nam thì liệu Vios còn có cơ hội giữ lại hào quang cũ? Đấy, các bạn nghĩ sao? Vios còn xứng đáng là một chiếc xe quốc dân nữa không? Hay nên nhường lại vị thế cho những chiếc xe trẻ trung hơn như Accent và City? Hoặc bạn có ý kiến gì để combat với ý kiến của tôi thì hãy comment ở phía dưới. Cũng đừng quên like và subscribe nhé. Ngoài ra thì link kênh nhạc của tôi cũng có trong phần comment.